Nếu thấy mệt, anh cứ ghé lại đây. Em vẫn chờ dấu nơi ấy xa xôi. Chiều dần buông, em nhìn về phía biển. Nơi xa mù, anh có được bình yên. Nên nếu cảm thấy buồn, anh cứ ghé nha anh. Dẫu chẳng thể xua tan mọi muộn phiền trăn trở, nhưng còn mãi nơi đây góc bình yên nho nhỏ, dành cho anh những lúc anh muốn quay về. Xin các quan quan tâm hơn nữa, cứu nhân tình trước cửa nguy nan. Dịch bệnh giờ đã tràn lan, khắp nơi chết chóc lây lan rất nhiều. Tang thương những cảnh tiêu điều, nhà không người ở sống nhiều cách ly. 1 tháng thì nói làm chi, bây giờ 3 tháng có đi đâu làm. Dạ con mắt thịt người phàm, cần ăn cần uống cần làm quan ơi. Nói thiệt chứ không nói chơi, tiền nhà tiền điện tới nơi rồi kìa. Bây giờ con có muốn về, cũng đâu có được quan thời cản ngăn. Chống dịch thì lại khó khăn, phạt cho cái toại lăng xăng ngoài đường. Xin quan cố gắng tỏ tường, giúp cho chút đỉnh chờ đường về quê. Cuộc sống giờ quá thảm thê, cái gì cũng mắc giá kê trên trời. Ngày xưa còn gọi còn mời, bây giờ năn nỉ mới thời được mua. Tập quá giờ giống như vua, bán chừng gấp 4 ngày xưa chứ gì. Trốn ra mua ổ bánh mì, vậy mà quán phạt tại vì mua sai. Cái lực có 1 không 2, không phải thiết yếu phạt 2 chai à. Nghe xong con sợ thấy bà, dám đi đâu nữa, ở nhà núp luôn. Bụng con nó giống như chuông, không ăn cái nó rung chuông hoài hoài. Con cầu xin với các ngài, giúp cho đi lại hàng ngày kiếm ăn. Dịch bệnh con biết là căng, các ngài cũng đã lăn xăng đứng ngồi. Cũng mong dịch bệnh xong rồi, cho dân hết bệnh để hồi cố hương. Nhưng ngài hãy rủ lòng thương, cách ly đúng chỗ dân thương vô cùng. Ngài ơi xin hãy khoanh dùng, màu đỏ ngăn lại xanh thì được đi. Khổ lắm con mới tỉ ti, nói ra ít chuyện sầu bi trong lòng. Xin ngài mở rộng khoan hồng, đừng có tức giận lấy còng bắt con. Công nhân vất vả gian nan, lao động kiếm sống đàng hoàng sợ ai. Công nhân chưa nổi ăn mày, chưa lên bằng tổ nhà mày xin ăn. Dù là thân phận công nhân, nhưng cũng biết được chữ nhân thế nào. Còn mày giàu có thanh cao, như một con cún sủa vào người ta, bỏ tiền ra để thuê nhà, chứ không đào mã ông bà mày lên. Mà cũng nên nhớ đừng quên, tổ tiên mày cũng sống trên đất này, có khi là họ ăn mày, xin từng bát gạo qua ngày như ai. Số mày chẳng phải là mai, do mày thâm độc, lấy tài hại nhân, quả báo ngày nay rất gần. Đừng nên vọng tưởng là thần trên cao, chưa biết sau này thế nào. Đừng vội mai mỉa nhắm vào công nhân, cái miệng nó kiện cái thân. Trời cao luôn có công bằng nhớ nha. Mỏ luôn nói chuyện chính tà, nghệ sĩ nó ấm do là dân nuôi. Danh nhân như mày mù đuôi, không có công nhân thì ai nuôi mày. Miệng mồm như một con cày, công nhân ăn của nội mày hay sao? Công trình vừa mới thi công, tự nhiên dịch tới ở không tới giờ. Ăn ngủ nằm bụi nằm bờ, tiền xài cũng hết chỉ chờ xả cho. Cơm thì bữa đói bữa no, chỗ ăn chỗ ngủ co ro túp lều. Trời nắng còn được ngủ nhiều, trời mưa một cái thiếu điều ướt nhem. Xã ơi ngó xuống mà xem, cứu trợ chút đỉnh anh em không hà. Người nhỏ có lẫn người già, đói còn nhịn được, bệnh là bó tay. Dịch bệnh có 1 không 2, lây qua không khí, biết ai mà ngừa. Cách ly thì cũng phải chừa, một đường dân sống cày bừa kiếm ăn. Dịch bệnh đang lúc khó khăn, chỗ nào bị nhiễm hãy giăng dây rào. Còn chỗ chưa đến nỗi nào thì cho đi lại ra vào mưu sinh. Chữ lý cũng có chữ tình, chứ nhốt hoài chắc cạp sình mà ăn. Nghĩ tới mẹ thì con lại nhớ cái thời mà con còn thơ bé. Cái thời mà chỉ mong ngày nào cũng là Tết để được mẹ mua cho quà bánh, để được mẹ mua cho quần áo mới. Nhưng con nào có hay biết, để được những cái điều đấy, làm những cái điều đấy cho con thì mẹ phải đổ biết bao nhiêu là mồ hôi công sức. Vì mẹ sợ là con không bằng bạn bằng bè, chứ mẹ nào dám nghĩ cho bản thân mình đâu.
tần tảo vì con, mẹ nào mong ngày con đáp trả. Con nuôi mẹ một ngày, con kệ vả than thân. Mẹ ơi, con xin lỗi mẹ. Mẹ ơi, mẹ nuôi con bằng mồ hôi vất vả. Con thương mẹ nhưng chưa làm được gì cả. Đến nỗi câu nói con yêu mẹ thật chất rất đơn giản, nhưng không phải ai cũng thốt nên thành lời. Cha ơi, bao năm dài cha vì con tần tảo, mà cha nào có một lời thở than. Sao hôm nay chữ hiếu con chưa toàn, mà cha nỡ dội bỏ con đi rồi. Đi xa mới biết thương cha nhớ mẹ, lam lũ giữa đời mới biết công mẹ tình cha. Cha mẹ nuôi con như biển hồ lai láng, con nuôi cha mẹ thì tính tháng tính ngày. Nhiều khi tự hỏi là bao lâu rồi con chưa về thăm cha mẹ. Đừng để nội một mình khi tuổi đã xế chiều, đừng buông lời than phiền khi nội làm đổ vỡ, mà hãy bên nội khi ta còn có thể, chứ mất đi rồi tìm lại